Bốn câu hứa mà người đàn ông nào cũng có thể nói. Câu thứ nhất, anh nuôi em. Câu thứ hai, anh sẽ đối xử tốt với em suốt đời. Câu thứ ba, sau này cái gì anh cũng nghe em hết. Câu thứ tư, đời anh có tiền rồi, em thích cái gì anh mua cái đó.